Đại chúng thương mến, trước khi bước vào bài pháp hôm nay, tôi muốn hỏi, đã bao giờ trong đời, có ai làm tổn thương trái tim quý vị đến mức quý vị không biết phải phản ứng thế nào? Đau lòng, giận dữ, oán hận, và rồi tự hỏi, tại sao tôi phải chịu nỗi đau này? Hôm nay, qua giáo pháp của Địa Tạng Vương Bồ Tát, tôi sẽ dẫn dắt đại chúng nhìn sâu vào bản chất của nỗi đau, học cách yêu thương, ngay cả những người đã làm mình tổn thương, và tìm thấy bình an ngay trong chính trái tim mình. Nếu đại chúng muốn bước cùng tôi trên con đường từ bi và giác ngộ, hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên ngay hôm nay. Để mỗi ngày chúng ta cùng nhau gieo hạt giống giải thoát, nuôi dưỡng trái tim yêu thương và mở rộng ánh sáng của trí tuệ trong đời sống thường nhật. Từ đây, xin mời đại chúng bước vào bài pháp Địa Tạng dạy ta yêu thương kẻ làm tổn thương mình, nơi từng lời, từng ý sẽ chạm sâu vào trái tim và mở ra một hành trình chuyển hóa tâm linh tuyệt vời. Phần 1. Hiểu nỗi khổ là gốc của lòng từ. Đại chúng thân mến, chủ đề của hôm nay là Địa Tạng dạy ta yêu thương kẻ làm tổn thương mình. Nghe câu này, chắc nhiều người trong đại chúng sẽ thấy lòng hơi trùng xuống. Bởi vì trong cuộc sống, ai trong chúng ta cũng từng bị một ai đó làm tổn thương bằng lời, bằng hành động, bằng sự vô tâm, bằng sự phản bội, bằng những vết cắt vô hình nhưng kéo dài cả một kiếp người. Có người bị cha mẹ làm đau, có người bị bạn đời phản bội, có người bị bạn bè hãm hại, có người bị người thân quay lưng. Và với nỗi đau đó, người ta thường không nghĩ đến yêu thương, mà chỉ nghĩ đến trách móc, oán hận, giận dữ, hoặc đứng trước một vực thẳm mờ mịt trong tâm, nơi mình không biết phải làm gì để thoát ra. Nhưng Địa Tạng lại dạy một điều ngược hẳn với phản ứng tự nhiên đó, hãy yêu thương người làm tổn thương mình. Có người sẽ hỏi, sao lại có thể làm được điều ấy? Con còn chưa hết đau, sao lại phải thương người đã khiến con đau? Thưa đại chúng, để trả lời câu hỏi đó, chúng ta phải quay về cội nguồn của tất cả mọi hành động nỗi khổ. Địa Tạng dạy rằng, không có ai làm tổn thương người khác khi tâm họ đang an một người làm ta đau, nghĩa là trong chính họ đang có một vết thương. Một người khiến ta khổ, tức là họ đang mang trong người một nỗi khổ lớn hơn, và khi ta hiểu được điều này, thì trong ta sẽ có một sự chuyển hóa rất lạ, sân hận tan dần, thay vào đó là một thứ tình thương rất lặng. Rất trầm, rất nhân từ giống như ánh nến giữa căn phòng tối, không sáng rực nhưng đủ để xua đi bóng đêm. Tôi nhớ có một câu nói rất hay, một người hạnh phúc sẽ không phá hủy hạnh phúc của người khác. Một người đầy yêu thương sẽ không gieo tổn thương. Vậy thì người tổn thương ta thật lòng, mà nói họ chính là người đáng thương nhất trong câu chuyện ấy. Nhưng chúng ta không nhìn thấy điều đó, bởi vì chúng ta chỉ nhìn thấy hành động làm mình đau, mà không thấy được vết thương đang chảy máu trong họ. Chúng ta chỉ thấy cái họ làm, mà không thấy lý do vì sao họ phải làm như vậy. Chúng ta chỉ nhìn gương mặt của họ hôm nay, mà không thấy những tháng ngày đổ vỡ đã biến họ thành người như thế. Và Địa Tạng dạy rằng, hiểu được nỗi khổ là nền tảng của lòng từ. Tôi hỏi đại chúng, nếu một đứa trẻ sơ sinh vô tình đẩy ly nước làm chúng ta ướt áo, chúng ta có nổi giận không? Không. Vì chúng ta biết nó không cố ý. Vì chúng ta biết nó chưa hiểu. Vì chúng ta biết nó vô minh. Vậy thì tại sao khi một người lớn vô minh, một người bị nghiệp dẫn, bị quá khứ bóp nghẹt, bị sân si thiêu đốt, ta lại không thể nhìn họ bằng con mắt như nhìn đứa trẻ kia? Chẳng qua là vì ta quên mất rằng, người làm tổn thương ta cũng là một chúng sinh đang chơi vơi trong bóng tối. Và khi ta hiểu điều này, ta bắt đầu thương được. Đại chúng biết không, có đôi khi người ta sinh ra trong những gia đình đầy tiếng la, lớn lên trong môi trường đầy bạo lực, sống trong những năm tháng thiếu thốn tình thương. Khi một người đau lâu ngày mà không được chữa lành, họ không còn biết cách yêu thương và họ vô tình mang cái đau đó đưa sang người khác. Nhưng người bị thương, vô tình làm vấy máu lên áo người khác không phải họ muốn vậy, mà vì họ không biết làm gì hơn. Nhìn sâu vào điều này, đại chúng sẽ thấy. Người làm ta đau không phải kẻ xấu, họ chỉ là nạn nhân của chính nỗi khổ trong tâm mình. Và khi hiểu như thế, ta mới có thể mở lòng, thay vì đóng lại. Ta mới có thể thương, thay vì oán trách. Ta mới có thể bước đi nhẹ, thay vì mang cả một tảng đá trong lòng suốt cuộc đời. Tôi muốn kể đại chúng nghe một câu chuyện nhỏ. Có một cô gái bị mẹ mình mắng nhiếc nhiều năm. Mỗi câu nói của mẹ như một lưỡi dao. Cô đau, cô giận, cô oán. Nhưng một ngày, cô đọc được lời dạy của Địa Tạng, hãy nhìn nỗi khổ làm gốc của mọi hành động. Cô thử làm điều đó. Và cô thấy gì?
Một người mẹ từng trải qua tuổi thơ bị bỏ rơi. Một người phụ nữ chưa từng được ai thương đủ để biết thương ai. Một trái tim quá cằn cỗi để nói lời dịu dàng. Và khi thấy được nỗi khổ ấy, điều lạ lùng xảy ra, cô không còn giận nữa. Không phải vì mẹ đã thay đổi mà vì cô đã thấy sự thật, và sự thật ấy làm trái tim cô mềm lại. Đó chính là sự chuyển hóa kỳ diệu của giáo pháp Địa Tạng. Đại chúng ơi, nếu ai đó từng khiến đại chúng khổ, hãy dừng lại một chút, nhắm mắt và hỏi mình. Người ấy đang đau điều gì mà lại hành xử như vậy? Chỉ cần hỏi câu đó thôi, trái tim đại chúng sẽ tự tìm được câu trả lời. Và khi câu trả lời hiện ra, tình thương cũng hiện theo. Đó là lý do vì sao Địa Tạng dạy ta yêu thương người làm tổn thương mình, bởi vì nếu ta không thương họ, thì ai sẽ thương? Nếu ta không thấy được nỗi khổ của họ, thì ai sẽ thấy? Nếu ta không thắp một ngọn đèn nhỏ trong bóng tối của họ, thì ai sẽ làm? Đại chúng lắng lòng nghe, Địa Tạng không dạy ta bao dung để trở nên yếu đuối, mà dạy ta thương để trở nên mạnh mẽ. Bởi vì người biết thương người làm tổn thương mình chính là người đã vượt lên trên nỗi đau của chính mình. Và tôi nói thật, ai hiểu được bài học này, người đó sẽ nhẹ nhàng đi qua tất cả những bão giông của cuộc đời. Nếu đại chúng cảm thấy phần này đã chạm đến trái tim mình, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Vì còn 9 phần tiếp theo, mỗi phần là một cánh cửa mở ra ánh sáng, mở ra trí tuệ, mở ra sự bình an mà Địa Tạng muốn trao gửi cho đại chúng. Phần 2, nghiệp lực khiến họ hành xử sai lầm. Đại chúng thân mến, khi chúng ta bước sang phần thứ 2 của bài pháp này, tôi muốn đại chúng lắng lại một chút. Vì phần này là chìa khóa giúp ta hiểu vì sao con người lại làm tổn thương nhau. Và vì sao Địa Tạng lại dạy ta phải mở lòng thương ngay với người khiến mình đau đớn nhất. Đại chúng ơi, ta thường nghĩ rằng người làm mình tổn thương là người xấu, nhưng tâm con người không đơn giản như vậy. Trong suốt dòng chảy vô tận của nhân quả, mỗi lời nói, mỗi hành động, mỗi suy nghĩ của chúng ta cộng lại thành một dòng năng lượng. Nhà Phật gọi dòng năng lượng đó là nghiệp lực. Và nghiệp lực này không phải lý thuyết, mà là một dòng chảy thật, âm thầm dẫn dắt từng cảm xúc, từng lựa chọn, từng phản ứng của chúng ta. Địa Tạng dạy rằng, chúng sinh tạo nghiệp trong vô minh, chịu quả trong vô minh, rồi lại gieo nghiệp mới trong vô minh. Và chính vì vậy mà con người nhiều khi không làm chủ được hành vi của mình. Một người làm tổn thương ta, thật ra họ cũng không hiểu tại sao họ lại làm như vậy. Họ bị lôi đi bởi nghiệp cũ, bị dẫn dắt bởi tổn thương, bởi sân hận, bởi những ký ức chưa bao giờ được chữa lành. Đại chúng thử nghĩ xem. Có khi nào ta lỡ nói ra một câu khiến người khác đau, dù trong lòng ta không muốn? Có khi nào ta nổi giận vì một chuyện nhỏ, không phải vì chuyện đó, mà vì những đau đớn âm ỉ trong lòng từ bao lâu? Có khi nào ta hành xử sai, rồi sau đó lại hối hận, tự trách mình? Nếu chính ta còn bị nghiệp lôi đi như vậy, thì người khác, những người đã làm ta tổn thương, họ cũng đang bị nghiệp lôi đi. Địa Tạng dạy chúng ta nhìn thấy điều này để làm gì? Không phải để biện minh cho cái sai, mà để hiểu sâu hơn bản chất của con người không xấu, chỉ là bị dẫn dắt. Đại chúng, có người vì nghiệp sân mà luôn nói lời độc địa. Có người vì nghiệp tham mà luôn tranh giành, gây đau khổ cho người bên cạnh. Có người vì nghiệp si mà hành xử ngu muội, làm tổn thương cả người mình thương lẫn chính mình. Có người vì nghiệp tổn thương mà không còn biết cách yêu thương. Tôi từng nói với một Phật tử rằng, người làm con đau không phải người ác, mà là người đang ở trong một cơn bão nghiệp. Cô ấy im lặng một lúc thật lâu rồi khóc. Cô nói, thầy ơi, con nghĩ mẹ con ghét con. Nhưng khi con nhìn sâu vào nghiệp của mẹ, con thấy mẹ cũng là nạn nhân của tuổi thơ đầy đòn roi. Tôi bảo cô rằng, khi con thấy được nghiệp của mẹ, con đã bước một bước thật lớn ra khỏi nỗi khổ của chính mình. Đại chúng ơi, càng hiểu về nghiệp, ta càng bớt giận người khác. Ta nhìn họ không còn bằng đôi mắt trách móc, mà bằng đôi mắt hiểu và thương. Không phải thương vì họ đúng, mà thương vì họ đang trong cơn mê. Một người đang mê thì sao có thể không gây đau khổ? Địa Tạng nhìn chúng sinh không phải bằng mắt của người xét đoán, mà bằng mắt của người thấy rõ nghiệp lực. Ngài thấy được quá khứ của họ, thấy được những nỗi khổ khiến họ hành xử sai lầm hôm nay, và vì Ngài thấy quá rõ, cho nên Ngài thương vô cùng. Đại chúng thử nhìn vào người từng làm mình đau và tự hỏi. Họ đã trải qua điều gì để trở thành như vậy?
Chỉ một câu hỏi đó, trái tim đại chúng sẽ mềm đi và sự oán giận sẽ tan ra từng chút một. Bởi vì thật ra, trên đời này không có ai sinh ra đã muốn làm người khác tổn thương cả. Không ai trưởng thành với mong muốn làm người khác khổ. Nhưng nghiệp lực mạnh hơn lý trí. Nỗi đau mạnh hơn đạo đức. Vết thương mạnh hơn ý chí. Và chính vì vậy, Địa Tạng dạy ta không nên trách người, mà nên hiểu người. Khi ta thấy được nghiệp lực phía sau hành động của họ, ta sẽ không còn nhìn họ là kẻ thù, mà là một chúng sinh đang lầm đường, đang bị nghiệp cuốn xoáy, đang vật lộn trong những nỗi khổ mà ta không thấy. Khi hiểu điều này, yêu thương người làm tổn thương mình không còn là điều bất khả. Đó là điều tự nhiên, bởi vì hiểu rồi thì thương. Và khi thương rồi, ta được tự do. Đại chúng, nếu những lời này giúp đại chúng nhận ra một góc nhỏ nào đó trong lòng mình đang muốn được chữa lành, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để tiếp tục đồng hành cùng tôi trong 9 phần còn lại. Mỗi phần là một tầng sâu hơn, một ánh sáng lớn hơn, một bước gần hơn đến sự bình an thật sự. Phần 3 yêu thương là cách cắt đứt ác nghiệp. Đại chúng thân mến, bước sang phần thứ 3, tôi muốn mời đại chúng đi sâu thêm một tầng nữa của sự thật. Bởi vì nếu 2 phần trước giúp ta hiểu vì sao người làm tổn thương ta đang khổ, thì phần này sẽ giúp ta hiểu vì sao yêu thương họ không chỉ là điều nên làm, mà còn là con đường duy nhất để chấm dứt mọi khổ đau kéo dài qua nhiều kiếp. Đại chúng ơi, trong cuộc đời này, có những nỗi đau không chỉ diễn ra trong một khoảnh khắc, nó kéo dài. Nó lan rộng, nó trở thành cái vòng lặp cứ quay mãi, khiến ta vừa mệt vừa khổ vừa lạc lối. Người làm tổn thương ta hôm nay có thể là người ta đã từng làm tổn thương trong một kiếp nào đó. Người làm ta đau bây giờ có khi là kết quả của một hạt nhân mà ta đã gieo từ trước, chỉ là ta không còn nhớ nữa. Nhân duyên không bao giờ tự nhiên sinh ra. Người đến làm ta đau không phải đến một cách ngẫu nhiên. Không có cuộc gặp nào là vô nghĩa, cũng không có vết thương nào là vô lý. Địa Tạng dạy rằng, oán hận trả oán hận, đời đời không dứt, chỉ có tình thương mới cắt đứt được vòng nghiệp. Đại chúng thử hình dung một vòng tròn. Ở đầu này, một người làm ta đau. Ta nổi giận, ta trả đũa, ta oán hận, hoặc ta âm thầm giữ nỗi đau trong lòng. Nhưng dù ta phản ứng theo cách nào, hạt giống sân hận lại được gieo xuống đất. Rồi hạt giống ấy lớn lên. Một ngày nào đó, trong một đời nào đó, nó lại thành trái. Và trái đó lại đưa ta trở về đúng điểm bắt đầu. Vòng tròn lại tiếp tục. Đó là lý do vì sao nhiều người cả đời cứ gặp đúng một kiểu người, một kiểu đau, một kiểu tổn thương, một kiểu phản bội, một kiểu bị hiểu lầm lặp đi lặp lại, lặp đến mức ta tưởng như đó là số phận. Không phải số phận. Đó là nghiệp chưa được dừng. Và muốn dừng, chỉ có một cách, không phản ứng bằng sân, mà trả bằng từ bi. Đại chúng biết không, sân hận giống như ta ném một cục than đỏ vào người khác, người kia có thể bị bỏng. Nhưng chính ta người nắm cục than sẽ bị bỏng nặng hơn. Người làm tổn thương ta, thật ra họ chỉ ném bóng đen đến trước mặt ta. Nhưng nếu ta dùng sân hận đối lại, ta đang giữ bóng đen ấy trong lòng mình. Và một khi giữ nó sẽ ở lại. Nó sẽ lớn lên. Nó sẽ sinh ra đời sau và đời sau nữa. Rồi một ngày, nó quay lại dưới hình tướng một người khác lại làm ta đau tiếp. Chỉ có tình thương mới cắt đứt được cái vòng lặp ấy. Nhiều người nghe chữ yêu thương thì nghĩ đó là sự nhu nhược. Không. Yêu thương trong đạo Phật không phải cảm xúc yếu đuối, mà là trí tuệ mạnh nhất. Sân là phản ứng bản năng. Thương là phản ứng giác ngộ. Người sân là người bị nghiệp xô đi. Người thương là người đứng lại và nói. Từ đây chấm dứt. Đại chúng ơi, yêu thương không phải là chấp nhận cái sai, mà là chấm dứt phản ứng sai. Không phải là đồng ý với tổn thương, mà là không để tổn thương kéo dài qua kiếp khác. Khi ta thương người làm ta đau, ta thật ra đang giải phóng chính mình trước. Ta nói với nghiệp rằng, tôi không sống lại nỗi đau cũ nữa, tôi không gieo thêm quả đắng nữa, tôi không đi tiếp con đường của oán thù nữa. Và ngay khi ta thương được, nghiệp đứt, nỗi đau đứt, dây trói đứt. Ta bước ra khỏi cái vòng luân hồi cảm xúc mà mình đã vướng vào từ bao đời.
Tôi từng gặp một người phụ nữ, cô nói rằng suốt 20 năm sống với chồng, cô chỉ nhận lại đau khổ. Cô oán, cô khóc, cô trách, cô chống đối, nhưng chuyện chẳng những không khá hơn, mà càng ngày càng bế tắc. Một ngày, cô nghe được câu: thương được người làm mình đau, nghiệp liền được mở. Cô thử. Không phải thương theo kiểu ngây thơ, mà thương theo kiểu nhìn thấy người ấy khổ. Thương theo kiểu hiểu người ấy là nạn nhân của một tuổi thơ đầy đòn roi. Thương theo kiểu thấy người ấy cũng đang mắc kẹt trong nghiệp của chính họ. 3 tháng sau, cô trở lại gặp tôi. Ánh mắt cô sáng lên. Thầy ơi, ảnh thay đổi, con cũng thay đổi. Nhà con nhẹ trở lại. Tôi nói với cô điều mà hôm nay tôi muốn nói với đại chúng. Vì cô đã cắt nghiệp trước. Đại chúng ơi, nếu ta cứ sân nữa, cứ hận nữa, cứ chấp nữa, thì không ai trong câu chuyện ấy bước ra được. Ta giữ nghiệp thì nghiệp giữ ta. Ta thả nghiệp thì nghiệp thả ta. Và tình thương chính là cái tay mở cái khóa ấy. Không phải thứ tình thương yếu mềm, mà là thứ tình thương được sinh ra từ hiểu biết, từ trí tuệ, từ sự soi sáng của địa tạng. Nếu ai đó đang làm đại chúng đau, đại chúng hãy thử một lần hỏi mình. Nếu ta sân nghiệp sẽ tiếp tục, nếu ta thương nghiệp sẽ dừng lại, vậy ta chọn gì? Tôi tin rằng người nào chọn thương, người ấy chọn giải thoát. Người nào chọn giải thoát, người ấy chọn bình an. Và người nào chọn bình an, người ấy đã bước vào giáo pháp của địa tạng rồi. Nếu những lời này chạm được vào nơi sâu nhất trong tim đại chúng, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để chúng ta tiếp tục bước qua những tầng sâu hơn của bài pháp này. Vẫn còn 7 phần nữa, và phần nào cũng là những viên ngọc quý địa tạng gửi đến chúng ta. Phần 4, thấy được nỗi khổ của người kia chính là thương. Đại chúng thân mến, chúng ta đã đi qua 3 phần đầu và mỗi phần đều mở ra một cánh cửa mới đưa tâm mình vào sự hiểu biết, sự hiểu để thương, để nhẹ, để buông. Và bây giờ, tôi xin mời đại chúng bước vào phần 4, một phần rất quan trọng, bởi vì nó dạy ta điều mà địa tạng luôn nhấn mạnh trong vô số kiếp độ sanh. Khi con thấy được nỗi khổ của người kia, con đã thương họ rồi. Đại chúng ơi, có một sự thật mà không phải ai cũng nhận ra. Chúng ta không thể giận một người khi ta hiểu họ. Và chúng ta không thể thương một người khi ta chưa thấy được nỗi khổ trong họ. Rất nhiều người không biết rằng tình thương không sinh ra từ ý chí, không sinh ra từ cố gắng, mà sinh ra từ cái thấy. Khi ta thấy đúng, ta thương tự nhiên. Khi ta thấy sai, ta khổ triền miên. Địa tạng dạy rằng mọi nỗi sân hận đều xuất phát từ cái thấy chưa trọn vẹn. Còn tình thương thì sinh ra từ trí tuệ, từ cái thấy trọn vẹn, sâu đến tận gốc rễ. Có một câu chuyện rất bình dị mà tôi luôn nhớ. Có một người đàn ông rất hay nổi nóng với con trai mình. Mỗi lần cậu bé làm sai điều gì, ông đều quát mắng, thậm chí đánh. Một ngày, mẹ của ông mất. Khi dọn di vật, ông tìm thấy một quyển sổ cũ. Trong đó, có trang ghi lại ngày ông còn nhỏ, bị cha mình đánh đến tím người chỉ vì làm đổ chén cơm. Ông đọc xong và bật khóc. Ông nói, con không biết cha ngày xưa đau như thế, nên con mới nghĩ cha ác. Và ông cũng nhận ra luôn một điều khác. Con đánh con trai con, không phải vì nó sai, mà vì con đang lặp lại nỗi khổ cũ của mình. Đại chúng thấy không? Chỉ một khoảnh khắc thấy, trái tim ông mềm lại. Ông không còn giận cha, cũng không còn la mắng con trai mình như trước. Một cái thấy đủ để 3 đời được chuyển hóa. Trong giáo pháp của Địa Tạng, Ngài luôn nhìn thấy nỗi khổ của chúng sinh trước khi nhìn thấy lỗi của họ. Cho nên Ngài thường trước khi trách, cứu trước khi phán xét. Ông lấy trước khi dạy dỗ. Nếu đại chúng biết nhìn người làm mình tổn thương bằng con mắt của Địa Tạng, thì chắc chắn đại chúng sẽ nhận ra. Không có ai làm ta tổn thương mà không đang khổ hơn ta. Một người dùng lời độc địa là người bị nỗi sân thiêu đốt bên trong. Một người phản bội là người không đủ tình thương với chính mình nên không thể trung thành với ta. Một người vô tâm là người lớn lên trong một môi trường chưa từng được quan tâm. Một người bạo lực là người từng chịu bạo lực. Một người lạnh lùng là người từng bị bỏ rơi. Một người dễ kích động là người mang những vết thương cũ chưa được chữa lành. Đại chúng thân mến, khi ta nhìn một người bằng đôi mắt bình thường, ta chỉ thấy hành động. Nhưng khi ta nhìn họ bằng đôi mắt của Địa Tạng,
ta thấy nỗi khổ đứng sau hành động ấy. Và khi ta thấy nỗi khổ, ta thương. Tự nhiên thương. Thương mà không cố. Thương mà không miễn cưỡng. Thương từ tận đáy lòng. Thương như cách người lớn nhìn trẻ thơ đang khóc. Tôi nói với rất nhiều Phật tử rằng hiểu là cánh cửa, thương là không gian bước vào. Khi cánh cửa mở, bước chân sẽ tự nhiên đi vào trong. Chúng ta không cần cố thương người làm mình đau. Chỉ cần thấy đúng thôi. Thấy là thương. Bởi vì bản chất của trái tim là thương yêu. Cái ngăn trái tim không phải là vô cảm, mà là vô minh. Một khi vô minh được tháo bỏ, tình thương sẽ trào ra như nước suối gặp khe, tự nhiên mà chảy. Địa Tạng nhìn thấy nỗi khổ trong từng chúng sinh, dù họ là ngạ quỷ, súc sinh hay tội nhân trong địa ngục. Ngài không bao giờ hỏi, con đã làm gì sai? Ngài hỏi, con khổ bao lâu rồi? Nếu đại chúng thử hỏi như vậy với người từng tổn thương mình, đại chúng sẽ nhận ra một điều làm trái tim mình vỡ ra. Người ấy không phải là kẻ làm ta đau. Họ chỉ là con người đang đau mà không biết cách dừng lại. Và ngay khi ta hiểu điều đó, sân hận tan chảy. Oán thù rơi xuống. Nỗi đau trong ta cũng nhẹ đi. Một luồng sáng mới của sự từ bi bắt đầu chiếu vào những nơi tăm tối nhất trong lòng mình. Đại chúng ơi! Thấy rồi thì thương. Thương rồi thì tha thứ. Tha thứ rồi thì nhẹ. Nhẹ rồi thì giải thoát. Nếu phần này giúp đại chúng mở thêm một cánh cửa trong lòng, tôi xin mời đại chúng đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để không bỏ lỡ phần tiếp theo, phần sẽ còn đi sâu hơn nữa vào cội nguồn của sự chuyển hóa mà Địa Tạng dạy. Phần 5. Yêu thương là nhận ra nghiệp của người là nghiệp của chính ta trong quá khứ. Đại chúng thương mến, chúng ta bước vào phần thứ 5 của bài pháp này, một phần rất quan trọng. Vì nó chạm đến cái lõi của sự chuyển hóa mà Địa Tạng Vương Bồ Tát từng dạy, muốn yêu thương kẻ làm tổn thương mình. Trước hết phải hiểu rằng, nghiệp của họ chính là bóng phản chiếu từ chính nghiệp của ta trong vô lượng kiếp. Không ai đến với ta một cách vô tình, không ai làm đau ta một cách ngẫu nhiên, và cũng không ai tạo ra vết thương trong lòng ta mà không có một nhân duyên sâu xa từ trước. Nếu đại chúng không hiểu điều này, thì lòng đại chúng sẽ mãi oán trách, mãi chấp, mãi đau, mãi giằng co giữa muốn buông mà buông không nổi. Nhưng nếu đại chúng hiểu điều này, chỉ cần hiểu thôi, lòng sẽ mềm lại, trái tim sẽ mở ra, và tình thương sẽ được gieo xuống như một hạt giống đầu tiên của sự giải thoát. Tôi biết, nghe đến chữ nghiệp rất nhiều người lo lắng, sợ hãi, nhưng Địa Tạng không bao giờ dạy chúng ta sợ nghiệp. Ngài dạy chúng ta thấy nghiệp, hiểu nghiệp, rồi vượt qua nghiệp. Và để vượt qua, đại chúng phải nhìn thẳng vào điều này, người làm ta đau hôm nay không phải là kẻ thù, mà là một mảnh nghiệp đến đúng thời điểm để giúp ta trưởng thành. Nếu không có họ, ta mãi mãi không biết mình còn sân. Nếu không có họ, ta không biết tâm mình mong manh. Nếu không có họ, ta không thể thấy được những thứ đang ẩn sâu bên trong mà bình thường ta không dám đối diện. Nhiều người hỏi tôi, thưa thầy, con làm gì nên tội mà người đó lại đối xử với con như vậy? Đại chúng ơi, đó chính là câu hỏi khiến ta khổ. Địa Tạng chưa từng dạy ta hỏi con đã làm gì sai, vì câu hỏi đó chỉ khiến ta thêm trách mình và thêm lún sâu. Ngài dạy ta hỏi một câu khác, câu quan trọng nhất, con phải học gì từ nhân duyên này? Chỉ cần đổi câu hỏi thôi, tâm đã khác. Khi đại chúng hỏi con phải học gì, tự khắc tâm chuyển sang trí tuệ thay vì oán hận. Cho nên, yêu thương không có nghĩa là phải ôm người đó vào lòng hay cư xử như thể chưa từng có gì xảy ra. Yêu thương theo Địa Tạng nghĩa là không xem họ là kẻ thù, nghĩa là thấy rõ họ chỉ là người đang đi qua đời ta như một bài học, và ta chỉ cần học xong nghiệp đó tự tan. Đại chúng để ý không? Mỗi người làm ta đau đều có một điểm chung. Họ xuất hiện đúng lúc ta thiếu sáng suốt nhất. Họ nói điều khiến ta chạm vào nỗi sợ sâu nhất. Họ làm điều khiến ta đụng đến vết thương cũ nhất. Nhưng kỳ lạ thay, họ chỉ chạm đúng cái mà ta vốn sẵn có. Họ không thể làm tổn thương ta bằng thứ không nằm trong ta. Vậy nghĩa là gì? Nghĩa là họ chỉ là người kích hoạt nghiệp, còn chính ta mới là người ôm nghiệp. Địa Tạng gọi đó là nghiệp cảm duyên khởi, khi nhân duyên đến, nghiệp trổ như một cái bóng bám theo bước chân. Vậy nên, thương họ không phải vì họ đúng, thương họ là vì ta hiểu họ chỉ là người đưa nghiệp của ta lên mặt đất.
Và để nghiệp không quay lại lần thứ hai, ta không cần trả thù họ, ta chỉ cần hiểu bài học mà nghiệp mang đến. Tưởng tượng đại chúng còn một món nợ. Dù đại chúng sống ở kiếp này bao lâu, món nợ đó vẫn còn nằm đó chưa trả. Một ngày đẹp trời, người mang món nợ đến tìm đại chúng để nhắc, đại chúng nổi giận, oán trách, ghét bỏ, nhưng món nợ thì vẫn phải trả. Nghiệp cũng vậy, người làm ta đau chỉ là người đem lá thư đến tay ta, thù họ là thù người đưa thư, không giải quyết được gì. Càng chứa hận thù, nghiệp càng sâu, càng quay trở lại nhiều lần dưới nhiều hình tướng khác nhau, một người khác, một mối quan hệ khác, một nỗi đau khác, một bất công khác. Vậy nên, thương họ là cách duy nhất để đóng nghiệp lại, vì khi ta thương, ta không tạo thêm một nhân mới. Ta chỉ kết thúc nhân cũ. Địa Tạng nói, một niệm sân nghiệp mở ra, một niệm thương nghiệp khép lại. Nhiều người không tin, nhưng tôi đã chứng kiến hàng trăm trường hợp. Khi họ hiểu được bản chất của nghiệp, họ nhìn lại người đã làm tổn thương mình bằng đôi mắt khác. Không còn là đôi mắt trách móc, mà là đôi mắt thấy rõ sự yếu đuối, vô minh của người kia. Khi thương được sự yếu đuối đó, tâm tự nhiên dịu xuống. Và khi tâm dịu xuống, nghiệp không còn cột được vào tâm nữa. Đại chúng biết không, đôi khi người làm ta đau không phải là kẻ xấu. Họ chỉ là người đau hơn ta, mệt hơn ta, vô minh hơn ta. Họ đánh ta vì họ đang bị một nỗi đau khác đánh gục. Họ nói lời tổn thương ta vì họ không biết cách nói lời dễ chịu với chính họ. Họ gây nghiệp với ta vì họ đang chìm trong nghiệp của chính mình. Vậy ta có tiếp tục gieo thêm nghiệp hay ta chọn dừng lại? Địa Tạng hỏi ta câu ấy mỗi khi ta sắp nổi sân. Yêu thương kẻ làm tổn thương mình chính là câu trả lời của người biết dừng. Dừng sự sân, dừng sự ghét. Dừng sự muốn hơn thua, dừng sự muốn chứng minh mình đúng. Khi ta dừng nghiệp dừng, khi ta thương nghiệp tan. Có người hỏi tôi, nhưng thầy ơi, làm sao con thương một người đã phá nát cuộc đời con? Tôi không bảo đại chúng phải ôm họ. Không bảo phải quay lại với họ. Không bảo phải tin họ. Địa Tạng dạy thứ tình thương khác, tình thương không dính mắc, tình thương chỉ để giải thoát chính mình. Đại chúng hiểu điều này là thoát, không cần người kia thay đổi, không cần họ xin lỗi, không cần họ tốt hơn, chỉ cần ta hiểu bài học, nghiệp tự rơi. Vì vậy, đại chúng ơi, nếu trong đời có ai đó đã từng làm ta đau, xin đừng ghét họ nữa, hãy xem họ như một tấm gương để ta nhận ra chính mình. Hãy xem họ như một người đưa thư, mang đến bài học cuối cùng của một món nợ đã kéo dài quá nhiều kiếp. Và khi ta thương được người đã làm tổn thương mình, đó là lúc ta bước qua ranh giới của nhân, quả để đi vào sự giải thoát của trí tuệ. Và nếu bài pháp này đang chạm đến tâm đại chúng, nếu đại chúng thấy điều này thật sự cần cho cuộc đời, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để gieo thêm một nhân lành, để mỗi ngày chúng ta cùng nhau học thêm một bài học giúp trái tim nhẹ hơn, bình an hơn, và nghiệp của chúng ta nhẹ dần đi từng chút một. Phần 6. Yêu thương là chữa lành đứa trẻ bị bỏ quên trong chính ta. Đại chúng thương mến, chúng ta bước sang phần thứ 6, một phần rất mềm, rất sâu, rất thật, nhưng cũng là phần khiến nhiều người rơi nước mắt nhất. Vì Địa Tạng dạy rằng, muốn yêu thương kẻ làm tổn thương mình, trước hết phải yêu thương đứa trẻ bị bỏ quên trong chính mình. Người làm ta đau chỉ chạm vào vết thương cũ, nhưng cái đau thực sự lại nằm ở phía bên trong, ở đứa trẻ năm nào từng run rẩy, từng sợ hãi, từng gọi trong vô vọng mà không ai trả lời. Địa Tạng gọi đó là đứa trẻ nghiệp cảm, phần hồn non nớt của ta từ những kiếp xa xưa vẫn còn mang những dấu vết chưa được chữa lành. Và vì chưa lành nên trong đời này ta cứ va vào những người làm ta đau để nhắc ta phải quay lại với chính mình. Đại chúng có để ý không? Khi ai đó làm ta tổn thương, cảm giác đầu tiên không phải là giận họ, mà là nỗi đau bị bỏ rơi, nỗi tủi thân, nỗi hụt hẫng, một cảm giác từng rất quen từ thời thơ ấu. Một câu nói nhỏ cũng làm ta nhói như ai cắt vào tim. Một hành động vụng về của người khác cũng làm ta cảm thấy mình không được trân trọng. Tại sao? Vì đứa trẻ trong ta vẫn chưa lớn. Đứa trẻ ấy vẫn ngồi đó, co ro ở một góc tâm hồn, đợi ta quay lại ôm nó. Nhưng đời này, chạy theo cơm áo, danh dự, địa vị, ta cứ bỏ quên nó mãi. Ta trưởng thành, nhưng đứa trẻ trong ta thì không. Ta mạnh mẽ, nhưng đứa trẻ ấy thì yếu đuối. Ta học cách im lặng, nhịn, chịu đựng, nhưng đứa trẻ ấy thì chỉ muốn được yêu, được nghe, được vỗ về. Người làm ta đau chỉ vô tình chạm đúng vào nó, và ta lại phản ứng dữ dội, không phải với họ, mà với nỗi đau cũ vốn đã nằm trong ta từ lâu. Địa Tạng dạy rằng,
người gây tổn thương là duyên, nỗi đau trong con là nghiệp. Vậy muốn chuyển nghiệp, ta phải quay về nhận lấy đứa trẻ ấy, phần mềm nhất, phần dễ tổn thương nhất, phần mà ta luôn che giấu kỹ nhất vì sợ bị xem là yếu đuối. Nhiều người cứ hỏi tôi, thưa thầy, con càng yêu thương người khác thì càng bị họ làm tổn thương, sao lại vậy? Tôi nói, không phải họ làm tổn thương con, mà là đứa trẻ bên trong con chưa được chữa lành. Khi ta chưa lành, mọi lời nói đều nhói. Khi ta chưa lành, mọi hành động đều trở thành mũi dao. Khi ta chưa lành, ta nhìn cuộc đời bằng một trái tim đầy vết rách. Kẻ làm ta đau thật ra chỉ là người gõ cửa để nhắc rằng đã đến lúc ta quay về với chính mình. Không phải quay về để tự trách. Không phải quay về để buộc mình phải mạnh lên ngay lập tức. Mà quay về để ôm lấy nỗi đau cũ, để dịu dàng với những gì ta từng chịu đựng, để nói với chính mình. Con ơi, đủ rồi, bây giờ ta ở đây với con. Địa Tạng là bậc đại nguyện, Ngài không bỏ rơi chúng sinh, nhưng Ngài cũng dạy ta một điều rất quan trọng, đừng bỏ rơi chính con. Ta không thể yêu thương người làm tổn thương mình khi ta còn bỏ rơi chính ta. Vì khi ta chưa lành, ta sẽ yêu bằng nhu cầu, yêu bằng nỗi thiếu, yêu bằng nỗi sợ bị tổn thương. Khi ta đã lành, ta yêu bằng sự hiểu, bằng sự bình an, bằng sự trọn vẹn. Khi ta vẫn còn một đứa trẻ bị thương trong lòng, ta không thể mong trái tim đủ rộng để chứa thêm một ai, nhất là những người làm ta đau. Vậy nên, bài học lớn của phần này là trước khi thương người làm mình đau, hãy quay về ôm lấy nỗi đau bên trong. Ngồi yên lại. Thở một hơi dài. Đặt tay lên ngực. Và nói với chính mình. Con ơi, ta không bỏ con nữa. Đại chúng biết không, điều kỳ diệu bắt đầu từ giây phút này. Khi đứa trẻ trong ta được ôm, được nhìn thấy, được thấu hiểu, thì người làm ta đau bỗng nhiên không còn làm ta đau nhiều như trước. Không phải vì họ thay đổi, mà vì ta thay đổi. Khi ta ý thức được nỗi đau của chính mình, ta không còn phản ứng bộc phát. Ta không còn xem người kia là kẻ thù. Ta không còn cảm thấy mình vô giá trị. Ta không còn thấy mình đáng bị tổn thương. Đứa trẻ trong ta lớn lên một chút là trái tim ta lớn thêm một khoảng. Và khi trái tim đủ lớn, ta sẽ có chỗ để đặt người làm ta đau vào đó, không phải để họ ở mãi, mà để ta nhìn họ bằng con mắt của sự cảm thông. Có khi ta nhận ra họ cũng có một đứa trẻ bị bỏ quên trong lòng họ, một đứa trẻ đang hét lên bằng sự cộc cằn. Một đứa trẻ đang khóc bằng sự nóng giận, một đứa trẻ đang đòi được thương bằng cách làm đau người khác. Vậy nên, yêu thương kẻ làm tổn thương mình thật ra là sự gặp gỡ của hai đứa trẻ. Một đứa trẻ trong ta đang được chữa lành, và một đứa trẻ trong họ đang chờ được nhìn thấy. Đại chúng ơi, nếu lời giảng này đang chạm vào nỗi đau thầm kín trong tim đại chúng, nếu nó giúp đại chúng hiểu thêm về chính mình, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi ngày chúng ta cùng nhau chữa lành một chút, yêu mình nhiều hơn một chút và mở ra nhiều trí tuệ hơn cho cuộc đời này. Phần 7. Yêu thương là hiểu rằng mỗi người đều đang đau theo một cách riêng. Đại chúng thương mến, chúng ta đi đến phần thứ 7 của bài Pháp, phần mà Địa Tạng Vương Bồ Tát gọi là cánh cửa của sự thấu hiểu. Nếu đại chúng mở được cánh cửa này, thì yêu thương kẻ làm tổn thương mình sẽ không còn là điều bất khả, mà trở thành một điều rất tự nhiên, như dòng nước chảy, như ánh sáng mặt trời nhẹ nhàng soi rọi. Bởi vì Địa Tạng dạy, không ai làm tổn thương người khác nếu họ không đang tổn thương chính họ. Nỗi đau trong mỗi người không giống nhau. Có người đau vì thiếu tình thương, có người đau vì bị phản bội. Có người đau vì tuổi thơ đầy tiếng la mắng, có người đau vì cả đời không được ai công nhận. Có người đau vì tự trọng bị chà đạp, có người đau vì phải gồng mình quá lâu, có người đau vì những điều không bao giờ nói ra. Những nỗi đau âm thầm đó, khi không được chữa lành, khi bị đè nén quá lâu, nó sẽ tìm một cách khác để thoát ra, đôi khi bằng sự cộc cằn, đôi khi bằng sự lạnh lùng, đôi khi bằng bạo lực, đôi khi bằng những lời nói khiến người khác tan nát. Địa Tạng dạy rằng người gây đau là người đang đau. Nhưng ta thường chỉ thấy điều họ làm, chứ không thấy nỗi đau của họ. Ta chỉ thấy hành động, không thấy nguyên nhân. Ta chỉ thấy hậu quả, không thấy cội rễ. Đại chúng thử nghĩ xem. Một người đang hạnh phúc có bao giờ đi làm tổn thương người khác không? Một người đang bình an có bao giờ buông lời làm đau ai không? Một người đang được yêu có bao giờ lấy sự tổn thương ra làm trò đùa không? Không. Chỉ có người thiếu tình thương mới gây tổn thương.
Chỉ người bị bỏ rơi mới khiến người khác cảm thấy bị bỏ rơi. Chỉ người từng bị xúc phạm mới dùng lời nói như dao. Chỉ người đang rối loạn bên trong mới quăng sự hỗn loạn lên người khác. Vậy nên, yêu thương kẻ làm ta tổn thương không phải là bênh vực họ, không phải nói rằng họ đúng, không phải cho phép họ tiếp tục làm đau ta. Mà là thấu hiểu rằng hành động của họ chỉ là biểu hiện của nỗi đau mà họ không biết cách giải quyết. Địa Tạng có một lời dạy rất lạ, nhưng ai hiểu được sẽ sống nhẹ vô cùng. Kẻ làm con đau không phải làm đau con, họ chỉ đang làm đau chính họ trên thân con. Nghe thì phũ phàng nhưng đó là sự thật. Nhiều khi người ta nổi nóng với ta không phải vì ta sai, mà vì họ đã kìm nén quá lâu. Nhiều khi họ phản ứng thái quá không phải vì họ ghét ta, mà vì họ sợ mất mát. Nhiều khi họ la hét không phải vì ta đáng bị như vậy, mà vì họ không còn cách nào khác để bộc lộ cảm xúc. Nhiều khi họ làm ta đau chỉ vì đó là thứ duy nhất họ biết làm, vì chưa bao giờ họ được dạy cách yêu, cách biểu lộ sự tử tế, cách sống nhẹ nhàng. Ta nhìn họ bằng đôi mắt phán xét thì ta thấy họ xấu. Ta nhìn họ bằng đôi mắt sân hận thì ta thấy họ đáng ghét. Nhưng ta nhìn họ bằng đôi mắt của Địa Tạng, đôi mắt của lòng từ bi, ta sẽ thấy họ đang chống chọi với những cơn đau thầm kín mà ta không bao giờ nhìn thấy. Nếu đại chúng biết được họ phải chịu đựng điều gì trong đời, có khi đại chúng sẽ khóc thay vì trách. Nếu đại chúng hiểu được những nỗi sợ mà họ giấu kín, có khi đại chúng sẽ im lặng thay vì nổi nóng. Nếu đại chúng nhận ra sự cô đơn của họ, có khi đại chúng sẽ thấy thương thay vì muốn trả đũa. Yêu thương kẻ làm ta tổn thương là thế, không phải vì họ tốt, mà vì họ yếu. Không phải vì họ xứng đáng, mà vì ta đủ hiểu để không làm mọi thứ tệ hơn. Không phải vì họ cần ta, mà vì ta cần giải thoát chính mình khỏi oán hận. Đại chúng thử nghĩ xem. Nếu ta ghét một người vì họ làm ta đau, ta đang giúp họ hay đang tự làm mình khổ? Nếu ta cứ ôm hận trong lòng, ta có vui được không? Nếu ta sống trong sự giận dữ, người mất bình an là ai? Địa Tạng dạy ta yêu thương không phải để thay đổi người kia, mà để thay đổi năng lượng trong chính mình. Khi ta thấu hiểu được nỗi đau của người làm ta tổn thương, tâm ta tự nhiên dịu xuống. Và khi tâm dịu xuống, ta mới có thể nhìn mọi thứ từ một vị trí cao hơn, nhẹ hơn, sáng hơn. Đại chúng thân thương, nếu đoạn pháp này đang làm trái tim đại chúng mở ra thêm một ít, nếu nó giúp đại chúng thấy rõ nỗi đau của người từng làm mình tổn thương. Xin đại chúng hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi ngày nhận thêm một bài học giúp trái tim trưởng thành, bình an và sáng tỏ hơn. Phần 8. Yêu thương là dám buông bỏ những điều mình không thể kiểm soát. Đại chúng thương mến, chúng ta đi đến phần thứ 8, phần mà Địa Tạng Vương Bồ Tát gọi là ngưỡng cửa của sự tự do. Bởi vì để yêu thương kẻ làm tổn thương mình, ta phải bước qua một cánh cửa rất khó, buông bỏ những thứ ta không thể kiểm soát. Đại chúng để ý không, nỗi đau của ta phần lớn không đến từ hành động của người khác, mà đến từ sự bám chấp của chính ta. Ta muốn họ phải hiểu ta, phải yêu ta, phải tử tế với ta, phải nói năng như ta mong muốn. Phải đối xử đúng với những gì ta cho đi. Ta muốn họ thay đổi theo cách ta hình dung. Ta muốn họ cư xử theo tiêu chuẩn của trái tim ta. Ta muốn họ bớt vô minh cho ta đỡ khổ. Nhưng tiếc thay, cuộc đời này không vận hành theo ý ta, và con người đến trong đời ta cũng không sinh ra để sống đúng theo mong muốn của ta. Địa Tạng dạy, cái gì không thuộc về con thì mãi mãi không thuộc về con. Cái gì còn không đổi được thì buông đi. Buông không phải là mất. Buông là trả mọi thứ về đúng vị trí của nó. Ta khổ vì muốn điều khiển trái tim người khác. Ta mệt vì cố giữ những mối quan hệ không còn phù hợp. Ta tuyệt vọng vì mong người từng làm mình tổn thương phải nhận lỗi, phải sửa đổi, phải tốt lên. Nhưng đại chúng ơi, đời chỉ thay đổi khi ta thay đổi, chứ không phải khi ta bắt người khác thay đổi. Buông bỏ là một nghệ thuật lớn của tâm. Và buông bỏ không phải là yếu đuối. Buông bỏ là trí tuệ. Buông bỏ không phải là hết thương. Buông bỏ là không để nỗi đau sai khiến mình nữa. Buông bỏ không phải là chối bỏ mối nhân duyên đó. Buông bỏ là đặt nó vào tay nhân quả và rút tâm mình ra khỏi sự dằn vặt. Buông bỏ người làm tổn thương mình không có nghĩa là xóa họ khỏi đời. Buông bỏ nghĩa là thôi, mong họ trở thành người mà họ không thể trở thành ở thời điểm này.
Ta chỉ thất vọng về ai đó khi ta đặt quá nhiều kỳ vọng vào họ. Khi ta buông kỳ vọng xuống, ta bỗng nhiên nhẹ. Và chính lúc đó, ta bắt đầu biết thương. Đại chúng biết tại sao không? Vì ta nhận ra một điều rất thật. Con người không thể cho ta thứ họ không có. Người không có bình an không thể cho ta bình an. Người không có yêu thương không thể cho ta yêu thương. Người không có sự tử tế không biết cách đối xử tử tế với ta. Người đang rối ren không thể mang lại cho ta sự ổn định. Nắm lấy người không thể cho ta những điều ấy chỉ khiến ta đau hơn. Buông ra để họ trở về đúng bản chất, còn ta trở về đúng vị trí của chính mình, đó là sự giải thoát mà Địa Tạng muốn ta học. Đôi khi ta nghĩ rằng mình đang bị tổn thương bởi họ. Nhưng thật ra ta bị tổn thương bởi chính sự cố chấp của mình. Ta khổ vì cứ níu lấy điều đã không còn phù hợp. Ta đau vì cứ muốn kiểm soát điều mình không thể kiểm soát. Ta mệt vì cứ muốn thay đổi điều không thuộc quyền thay đổi của mình. Buông bỏ là sự chấp nhận đầy trí tuệ rằng mọi người đều đang đi trên con đường của riêng họ. Ta chỉ có thể chịu trách nhiệm cho tâm mình. Không phải ta vô trách nhiệm. Không phải ta lạnh lùng. Không phải ta bỏ mặc. Mà ta thấu hiểu rằng trách nhiệm lớn nhất của đời mình là giữ cho tâm mình an, không phải thay đổi bất kỳ ai khác. Địa Tạng nói, giữ tâm mình giữ đời mình. Còn khi ta cố giữ người khác, ta đánh mất chính mình. Khi ta dám buông bỏ, tình thương bắt đầu lớn lên, một tình thương không điều kiện, không đòi hỏi, không phụ thuộc vào thái độ của người kia. Một tình thương nhẹ như gió, ấm như nắng, dịu như hơi thở. Đó là thứ tình thương không làm ta khổ, không rút cạn năng lượng của ta, không làm tâm ta méo mó. Đó là tình thương sinh ra từ trí tuệ, từ sự hiểu biết, từ sự chấp nhận điều ta không thể thay đổi. Đại chúng ơi, yêu thương người làm mình đau không phải là cố níu giữ họ, mà đôi khi chính là dám đặt họ xuống, để không làm khổ cả hai. Buông bỏ không phải để rời xa họ mãi mãi. Buông bỏ là để bản thân được chữa lành trước. Và khi ta lành, ta nhìn họ bằng ánh mắt khác, ánh mắt của sự cảm thông, chứ không phải ánh mắt của nỗi đau. Nếu đoạn pháp này đang mở ra trong lòng đại chúng một sự nhẹ nhàng nào đó, một sự thở phào, một sự buông xuống, một sự thoải mái mà bấy lâu nay đại chúng chưa chạm được, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi ngày cùng tôi bước thêm một chút trên con đường chuyển hóa và bình an. Phần 9. Yêu thương là chọn đi trên con đường bình an thay vì sân hận. Đại chúng thương mến, chúng ta đi đến phần thứ 9 của bài pháp, phần mà Địa Tạng Vương Bồ Tát gọi là bước chân giác ngộ giữa đời thường. Để yêu thương kẻ làm tổn thương mình, ta phải chọn đi trên con đường bình an thay vì con đường sân hận, bởi vì chính lựa chọn đó quyết định tất cả đời sống tinh thần và nghiệp lực của ta. Đại chúng thân mến, sân hận là con đường dễ đi nhất, nhưng cũng nguy hiểm nhất. Khi ai đó làm ta đau, bản năng đầu tiên là phản ứng, ghét bỏ, oán hận, trả đũa, hay ít nhất là giữ nỗi giận âm ỉ trong lòng. Sân hận như một dòng sông dữ, đẩy ta xuống đáy của đau khổ, cuốn theo cả trái tim, tâm trí và cả sức lực. Nó làm cho mọi thứ xung quanh biến dạng, làm mắt ta mờ, làm tâm ta nóng, làm lời nói và hành động của ta trở nên sắc bén, đôi khi vô tình tổn thương người khác, đôi khi tự hủy chính mình. Địa Tạng dạy rằng, con đường sân hận không bao giờ dẫn đến tự do, chỉ dẫn đến thêm khổ. Và ngược lại, yêu thương, ngay cả với những kẻ đã làm ta tổn thương, là con đường duy nhất dẫn đến bình an và tự do thực sự. Không phải là thứ bình an hời hợt, tạm thời, mà là bình an xuất phát từ sự hiểu, sự thấu cảm và sự giải thoát. Bình an ấy không phụ thuộc vào người kia thay đổi hay xin lỗi. Bình an ấy không dựa vào kết quả nào cả. Bình an ấy là trạng thái nội tại của tâm khi ta chọn không để nỗi đau chi phối hành động và cảm xúc của mình nữa. Đại chúng thử hình dung khi ai đó làm mình đau, ta có hai lựa chọn, đi trên con đường sân hận hay đi trên con đường yêu thương. Đi trên con đường sân hận, ta giữ lại nỗi đau, gieo thêm nghiệp và mãi mãi không thoát ra vòng lặp nhân quả. Đi trên con đường yêu thương, ta thở ra nỗi giận, gieo thêm từ bi và mở ra một cơ hội để trái tim ta bình an. Lựa chọn không nằm ở họ mà ở chính ta, và đó là quyền năng lớn nhất mà mỗi người chúng ta có, quyền năng quyết định tâm mình. Đại chúng ơi, yêu thương ở đây không phải là cảm xúc hời hợt hay sự mềm yếu.
Yêu thương là ý thức chọn đi trên con đường sáng thay vì con đường tối, là nhận thức rằng mỗi lời nói, mỗi hành động, mỗi niệm tâm của ta đều có thể gieo hạt giống hạnh phúc hoặc hạt giống khổ đau. Khi ta chọn yêu thương, ta gieo hạt giống bình an. Khi ta chọn sân hận, ta gieo hạt giống khổ đau. Sự khác biệt nằm ở một lựa chọn ý thức, một giây phút dừng lại giữa cơn giận, một hơi thở đủ dài để tâm không bị cuốn đi. Địa Tạng luôn nhìn sâu vào tâm mỗi chúng sinh. Ngài không phán xét, không trách cứ, không bắt ai phải hành xử thế này hay thế kia. Ngài chỉ mở ra cánh cửa, bạn có thể chọn bình an hay không? Bạn có thể gieo yêu thương hay không? Bạn có thể ngừng vòng luẩn quẩn khổ đau hay không? Và khi ta chọn đi trên con đường yêu thương, mặc cho người kia thế nào, trái tim ta đã mở ra một con đường mới, một con đường nơi oán hận không còn, nơi đau khổ tan biến, nơi bình an và từ bi tràn ngập. Đại chúng, yêu thương người làm mình đau là sự thực hành lớn nhất của trí tuệ và từ bi trong đời sống thường nhật. Nó không phải lý thuyết, không phải giáo điều. Nó là nghệ thuật sống từng ngày, là hơi thở từng khoảnh khắc, là lựa chọn mà ta có thể thực hành ngay từ hôm nay. Mỗi lần ta giữ bình an thay vì nổi giận, ta thực hành bài pháp của Địa Tạng. Mỗi lần ta nhìn người làm mình đau bằng ánh mắt hiểu biết thay vì phán xét, ta gieo hạt giống từ bi. Và từng bước như vậy, trái tim ta lớn lên, rộng ra và yêu thương trở thành bản chất, không còn bị ràng buộc bởi nỗi đau hay sân hận. Nếu những lời giảng này đã chạm vào trái tim đại chúng, nếu đại chúng muốn tiếp tục bước trên con đường bình an, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi ngày cùng nhau học cách chọn yêu thương, chọn tha thứ, chọn bình an và gieo thêm hạt giống từ bi trong đời sống. Phần 10. Yêu thương là hành trì chuyển hóa tâm và nghiệp. Đại chúng thương mến, cuối cùng chúng ta đã đi đến phần thứ 10, phần cao nhất, phần trọn vẹn, phần mà Địa Tạng Vương Bồ Tát muốn gửi gắm tất cả thông điệp về cách yêu thương kẻ làm tổn thương mình. Đây là phần mà mỗi lời từng câu, từng chữ đều hướng vào một mục đích duy nhất, giúp trái tim ta sáng lên, nhẹ nhàng hơn, tự do hơn và đầy từ bi hơn. Yêu thương kẻ làm tổn thương mình không chỉ là một cảm xúc, mà là hành trì, một hành trì từng ngày, từng giờ, từng hơi thở. Nó không tự đến, mà cần nỗ lực, cần ý thức, cần trí tuệ và từ bi đồng hành. Hành trì yêu thương là nhìn rõ nỗi đau của chính mình, nhìn thấu nỗi đau của người kia và chọn đi trên con đường giải thoát khỏi sân hận, sợ hãi và oán hận. Mỗi khi ai đó làm ta đau, thay vì phản ứng bộc phát, ta dừng lại, thở một hơi dài và tự nhủ, ta có thể lựa chọn bình an. Ta có thể gieo hạt giống từ bi. Chính giây phút đó là hành trì, là Địa Tạng đang dẫn dắt ta từng bước trên con đường giác ngộ. Hành trì yêu thương còn là thấu hiểu sự liên kết nhân quả. Người làm ta đau hôm nay có thể là kết quả của quá khứ, có thể là duyên nghiệp từ nhiều kiếp. Khi ta hiểu điều đó, ta không còn phán xét, không còn giận dữ. Thay vào đó là lòng thương rộng mở, không dính mắc, không điều kiện. Ta nhận ra rằng họ đang chịu khổ, họ đang vô minh, và chính sự thương ấy là liều thuốc chữa cho tâm họ lẫn tâm ta. Đại chúng ơi, yêu thương là tự chuyển hóa. Khi ta thương người làm tổn thương mình, ta đang rút năng lượng khỏi sân hận, ta đang giải phóng những vết thương cũ, ta đang đóng lại những vòng luẩn quẩn của nghiệp. Mỗi lần ta yêu thương một cách chân thật, một phần nỗi đau trong ta tan biến. Mỗi lần ta buông bỏ oán hận, một phần nghiệp trong đời ta khép lại. Địa Tạng gọi đó là hành trì cứu mình, cứu đời, bởi vì khi tâm ta sáng, ánh sáng ấy lan tỏa, và ngay cả người đã làm ta đau cũng nhận được phần ánh sáng ấy, dù họ có hay không nhận ra. Yêu thương kẻ làm tổn thương, mình cũng là thực hành vô điều kiện, không mong đợi họ thay đổi, không chờ họ xin lỗi, không trông mong công nhận hay đền đáp. Khi ta yêu thương mà không điều kiện, trái tim ta được tự do, và ta bắt đầu sống đúng với tinh thần của Địa Tạng, từ bi, trí tuệ và thanh thản. Hành động yêu thương ấy, dù nhỏ bé, nhưng là một phép màu, vì nó không chỉ cứu tâm ta, mà gieo mầm thiện trong nhân duyên chung quanh ta. Đại chúng ơi, khi thực hành yêu thương theo giáo pháp của Địa Tạng, mỗi người trở thành một ngọn nến soi sáng. Ngọn nến ấy không chỉ soi sáng cho chính mình, mà chiếu rọi cho những tâm hồn đang chìm trong bóng tối sân hận và tổn thương. Đó là lý do tại sao, dù một hành động nhỏ, một niệm từ bi nhỏ, cũng đủ thay đổi cuộc đời, mở ra những cánh cửa bình an và hạnh phúc mà ta tưởng chừng không thể đạt tới. Và cuối cùng, yêu thương kẻ làm tổn thương mình là bài học về trưởng thành tâm linh. Nó dạy ta dừng phản ứng, dừng oán hận, dừng trách móc, và thay vào đó là nhìn thấu, hiểu rõ và hành trì bằng trái tim sáng suốt.
Khi ta học được điều này, đời sống trở nên nhẹ nhàng, tâm trí yên bình, nỗi đau được chữa lành và tình thương trở thành bản chất, không còn cần điều kiện, không còn ràng buộc, chỉ còn sự mở rộng, tự do và hạnh phúc nội tại. Đại chúng thân mến, nếu bài pháp trọn vẹn này đã chạm đến trái tim đại chúng, xin hãy nhấn đăng ký kênh Bước chân nhân duyên ngay hôm nay, để không bỏ lỡ bất kỳ bài pháp nào giúp mỗi bước chân ta đi qua đời này trở nên nhẹ nhàng, từ bi và sáng suốt. Hãy để trái tim chúng ta cùng nhau lớn lên, cùng nhau yêu thương, cùng nhau giải thoát và gieo mầm hạnh phúc cho đời này và cả những đời sau. Và xin nhớ, mỗi lần ta yêu thương kẻ làm mình tổn thương là mỗi lần ta gieo một hạt giống giải thoát. Mỗi hạt giống ấy, dù nhỏ bé, nhưng sẽ nở hoa trong tâm ta, và hoa ấy chính là ánh sáng của Địa Tạng, soi rọi bước chân chúng ta đi mãi mãi.